quản lý và nó giám sát toàn bộ các cái hoạt động như là điều hòa này, rồi AIB này. Chào tất cả các bạn nhé. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn về các hệ thống kỹ thuật trong tòa nhà. Thì nó bao gồm các hệ thống nào và các cái sự cố hay xảy ra đối với các hệ thống, cũng như là cái cấu trúc của các hệ thống kỹ thuật. Đấy, thì nhắc đến các hệ thống kỹ thuật trong tòa nhà thì đầu tiên là chúng ta phải nhắc đến đó chính là cái hệ thống điện các bạn nhé. Đó, thì cái hệ thống điện là một cái hệ thống quan trọng đầu tiên trong các cái tòa nhà. Thì hệ thống điện nó là cái hệ thống mà giúp cho cái tòa nhà hoạt động. Thì các cái về phần xây dựng thì nó là cái điều kiện để mà cho cái tòa nhà tồn tại. Thì cái hệ thống điện là cái hệ thống mà nó là cái điều kiện tiên quyết để cho cái tòa nhà đó có thể hoạt động. Bởi vì tất cả các hệ thống nó đều liên quan đến cái hệ thống điện. Thì đầu tiên của hệ thống điện vào đó chính là từ các cái biến áp. Chúng ta thường thấy là từ các cái biến áp này thì phía bên trên này là điện lực họ sẽ cấp xuống. Thì nó sẽ có các cái loại điện áp. Đó chính là 22, 11 và 6 kV. Thì sau khi mà các cái điện trung thế này nó được cấp đến các máy biến áp thì phía sau này nó sẽ thu được là 380V 3 pha. Đó. Thì từ cái nguồn ra 380V này thì nó sẽ được đưa đến các cái hệ thống tủ phân phối. Và phía sau các cái tủ phân phối này thì nó lại chia làm nhiều nhánh khác nữa, là các cái tủ phân phối nhỏ hơn, ví dụ tủ tầng hay tủ khu vực chẳng hạn. Và từ các cái tủ này thì nó sẽ tiếp tục chia ra thành các cái phần nhỏ hơn đến các cái phụ tải. Đó, và bên dưới các cái tủ điện nhánh này thì nó sẽ cấp đến các cái phụ tải, rồi cấp đến các cái hệ thống khác. Đó. Thì đối với hệ thống điện thì nó hay xảy ra cái sự cố như thế nào? Thì đó là khi mà nó bị chạm chập các cái dây với nhau thì nó sẽ gây nên sự cố. Ví dụ nhảy cái CB ở một trong những cái tủ này chẳng hạn, và nó có những trường hợp thì nó nhảy vượt cấp cả trên những cái phía bên trên nữa cơ. Đó. Thì các sự cố về điện thì nó hay rơi vào các trường hợp là chạm hai cái dây với nhau, hay là các cái thiết bị nó lỗi. Đó. Thì có thể có những cái CB này các bạn đã từng gặp, đó là nó bật lên, CB thì bật lên rồi, tuy nhiên cái phần bên dưới nó vẫn không có điện. Đó, thì các bạn phải kiểm tra lại CB này, chứ không phải là cứ CB bật là dưới có điện nhé. Thì các bạn phải đo đạc. Đó, thì cái hệ thống điện thì thường là nó hay có cái sự cố như vậy. Đấy, còn cái phần sự cố lớn hơn như là trung thế này, rồi chạm mát, chạm hết các thứ ở trên này thì nó cũng ít gặp phải. Đấy, nhưng mà khi gặp thì đa số cái phần này thì phần điện lực họ xử lý. Thì đó là cái phần điện nhé. Đây, một cái hệ thống nó cũng tương đối là quan trọng. Đấy. Thì thứ nhất đấy là cái phần điện. Thế thì đến cái phần thứ hai đó chính là cái phần nước. Đấy, phần nước các bạn này. Phần nước thì nó đi song song với phần điện. Tại sao người ta hay nhắc đến là phần điện và nước thì nó hay đi với nhau như vậy? Thế thì cái phần nước này thì nó tương tự như cái phần điện, nó cũng có nguồn cấp vào, đúng không ạ? Và nước thì nó hay có là các cái bể chứa, và sau các cái bể chứa này thì nó sẽ được phân phối đi các cái khu vực bằng bơm. Có thể là bơm, sử dụng bơm trực tiếp, bơm áp đấy, khi mà mở vòi ra thì bơm nó chạy, và khi mà đóng vòi lại thì bơm nó tắt. Hoặc nó có thể sử dụng bơm này, nó bơm lên mái, và từ mái này nó lại chảy xuống
thì nó sử dụng cái áp lực tự nhiên từ đây, từ trên mái này và chảy xuống các cái các cái tầng dưới, thì để vẫn đảm bảo được cái áp suất. Đó. Thì cái phần nước nó khác cái phần điện ở cái chỗ là nó có thể có cái bể chứa lớn này, thì khi mà ở đây mất, khi mà ở phía bên trên này nguồn vào này mất nước, thì với cái bể này vẫn có thể dùng được trong thời gian khá là dài. Tuy nhiên cái phần điện mà mất cái phần này thì ngay lập tức toàn bộ phía dưới này nó sẽ mất điện. Đó. Thì khi mà chúng ta sử dụng các cái UVS thì nó không được lâu, nó chỉ được tầm khoảng 10 phút thôi. Đấy. Khi mà sử dụng UVS nhé, tức là cái bộ lưu điện ấy, ắc quy sạc vào thì nó chỉ sử dụng được trong thời gian ngắn thôi, và chi phí nó rất lớn. Đó là cái phần về cái phần nước. Đấy. Và cái sự cố mà hay gặp trong cái hệ thống nước này đó chính là thứ nhất là thủng đường ống, dẫn đến nó chảy nước ra ngoài. Đấy, nó sẽ bị mất nước và nó sẽ chảy ra ngoài. Thì đây là một cái sự cố cũng hay gặp. Và cái thứ hai nữa là cái hệ thống bơm này nó hỏng động cơ, rồi hỏng phớt, rồi cái hệ thống điều khiển của bơm nó hỏng. Đó, thì cũng hay gặp phải cái trường hợp này. Và cái tiếp theo là các cái van một chiều sau cái bơm này nó rất hay bị kẹt các bạn ạ. Và khi nó kẹt như vậy thì nó sẽ làm cho cái bơm nó chạy giật. Đó. Và cái sự cố thứ ba đó là các cái sự cố về tràn các cái bể nước này, bể trên mái hay là bể ngầm nó bị tràn, tức là nó bị lỗi cái phần phao này, lỗi cái phần mà khống chế cái lượng nước ấy, thì nó tạo ra cái gọi là tràn nước. Đấy. Thì đấy là một số các cái sự cố mà hay gặp đối với cái hệ thống bơm nước, hệ thống nước. Và cái hệ thống tiếp theo nó cũng tương đối là quan trọng, nó là cái hệ thống tiện nghi, đó chính là cái hệ thống điều hòa các bạn nhé. Hệ thống điều hòa. Đó. Thì cái hệ thống điều hòa là cái hệ thống thứ ba mà tôi muốn nhắc tới. Thì thông thường nó sẽ có khoảng 3-4 cái dạng. Thì đầu tiên nó là cái hệ chiller. Đó. Đây là một cái hệ lớn cho các cái tòa nhà lớn. Và cái hệ thứ hai đó chính là VRV. Đây là cái hệ multi, một mẹ nhiều con, tôi cũng hay dùng. Và cái cùng là cái hệ thống cục bộ, tức là hệ thống mà hai cái cục trong một cái và ngoài một cái, tức là nó gọi là hệ thống hai cục. Thế thì đối với hệ thống chiller thì cái cấu trúc của nó thì đầu tiên là chiller là nó sẽ ở ngoài trời. Đó. Chiller ở ngoài trời. Đấy. Và nó sẽ có nhiệm vụ làm lạnh nước. Và cái nước lạnh nó sẽ bơm vào trong nhà. Đấy. Và từ các cái khu vực trong nhà này nó sẽ phân phối đi các cái phòng hay là các cái thiết bị cấp cho các cái phòng. Đó chính là FCU, ARU và ví dụ PAU. Đó, thì các cái thiết bị này nó có nhiệm vụ là thổi cái hơi lạnh của cái nước mà được mang từ chiller vào. Đấy, thì ở giữa trung gian này nó có các hệ thống bơm, nó sẽ bơm vào các cái khu vực này. Đó. Và từ các cái thiết bị này nó sẽ được thổi ra phòng. Đấy, dùng gió nó thổi ra phòng, nó làm mát cái phòng. Đó. Thì đấy là cái hệ thống điều hòa trung tâm chiller. Đấy, và khi mà nó làm mát như vậy, làm mát xong đúng không? Thì cái nước nó lại quay trở lại chiller này, cả chiller nó lại làm lạnh và nó lại bơm vào. Thì đấy là cái hệ thống chiller tuần hoàn kín như vậy. Thế còn cái hệ thứ hai đó là cái hệ VRV. Thì ở ngoài trời nó cũng có các cục nóng. Ngoài trời nó sẽ có các cái cục nóng. Đấy. Và nó có nhiệm vụ là nén cái ga lại ở cái áp suất cao. Đấy. Rồi nó đẩy qua cái dàn nóng như này, rồi nó sẽ tiếp tục đẩy vào trong và nó sẽ phân ra các cái phòng. Đấy, nó cũng đẩy vào trong và cuối cùng nó phân vào trong nhà, nó sẽ phân ra các cái phòng. Thì từ các cái phòng này nó sẽ
có các cái máy nhỏ, các cái cục lạnh, cái Indu. Thực ra nó là Indu vì máy 2 chiều thì nó là Indu. Và các cái máy này nó cũng có nhiệm vụ là điều tiết cái lượng ga qua và dùng gió để thổi cái hơi lạnh này vào phòng. Đó thì nó tạo ra cái mát ở trong phòng. Đó thì đó là cái hệ VLV. Còn hệ 2 cục thì dễ rồi, cứ một cục ở ngoài và một cục ở trong phòng thì nó sẽ thổi. Cứ ngoài nóng thì trong lạnh, mà trong nóng thì ngoài lạnh. Đó. Thì đó là cái hệ thống cục bộ. Thì cái hệ thống điều hòa này thì nó hay hỏng. Thì đối với các hệ thống này nó hay hỏng là hỏng các cái cảm biến là nhiều này. Cảm biến hỏng nhiều đó. Rồi các cái van điều tiết cho các capsule này, hay là van điều tiết ga. Đó. Thì nó hay hỏng ở các cái đó. Và lỗi ở cái phần bo điều khiển cho các cái hệ thống này. Và tiếp đến là các cái động cơ quạt, rồi các cái động cơ rất hay hỏng, rồi bơm. Bơm thì nó cũng hỏng khá nhiều ở các cái trạng thái là hỏng phớt này, rồi hỏng bi, rồi hỏng rất nhiều các cái linh kiện. Rồi chiller thì nó cũng dạng như hỏng các cái cảm biến này nhiều này. Và một số thì hỏng đến máy nén. Nhưng máy nén thì nó ít hỏng thôi. Đó thì cái hệ thống điều hòa, thì cái tổng quan hệ thống điều hòa nó là như vậy. Và tiếp đến là cái hệ thống camera giám sát. Thì đối với các camera giám sát thì trong các cái tòa nhà nó cũng tương đối là quan trọng, bởi vì khi mà xảy ra vấn đề gì thì nó sử dụng các hệ thống camera này để nó có thể là kiểm soát được và biết được là cái nguyên nhân do đâu. Đó thì cái hệ thống camera thì thông thường nó sẽ đặt ở các cái hành lang này. Đó, camera đặt ở hành lang này, rồi đặt ở các cái khu vực công cộng. Đó, nang và công cộng thì các hệ thống camera giám sát này nó sẽ đưa tín hiệu từ các cái đầu camera. Đó, về cái bộ phận điều khiển của nó, và dưới các cái bộ phận đó thì nó sẽ có các cái ổ cứng để lưu trữ lại các cái hình ảnh, các cái video trong một thời gian nhất định, ví dụ như là 72 tiếng hay là 30 ngày chẳng hạn. Thì nó tùy vào cái nhu cầu mà của từng cái đơn vị mà người ta sẽ thiết lập cái hệ thống camera như vậy. Và tiếp đến ấy, thì chúng ta không thể nhắc tới nó là cái hệ thống mà phòng cháy chữa cháy. Thì phòng cháy chữa cháy thì nó có hai hệ. Thứ nhất là về phòng cháy thì về báo cháy. Thì cái hệ thống báo cháy này thì nó sẽ bao gồm các cái tủ điều khiển trung tâm ở các cái vị trí mà nó dễ xử lý, như là cái phòng trực hay là các cái phòng làm việc thường xuyên ấy, quầy lễ tân hay các thứ. Thì đó chính là cái tủ trung tâm. Và từ các cái tủ này nó sẽ có cái con kiểm soát cấp vùng. Mỗi một vùng thì có thể nó sẽ có các con kiểm soát khác nhau. Đấy. Thì nó có thể phân ra theo từng khu vực. Và dưới các cái khu vực này thì nó sẽ có các cái điểm, như là các cái đầu cảm biến khói này. Đúng không? Cảm biến khói này. Rồi các cái nút nhấn ở tường này. Đó. Đấy. Và một số cái thì nó sẽ lấy tín hiệu từ các cái hệ thống khác, như là quạt, rồi các cái đầu báo nhiệt chẳng hạn. Thì khi các cái đầu cảm biến này nó nhận biết được cái hệ thống khói ở khu vực nào đó thì nó sẽ báo về các cái hệ thống này, các cái tủ này, và tủ này nó sẽ báo về cái hệ thống trung tâm này để cho cái người trực biết được cái khu vực đang có thể xảy ra cái sự cố, đang xảy ra cái hệ thống là có khói, để mà đưa ra các cái điều khiển như là quạt này, rồi các cái hệ thống máy bơm để chạy phun cho khu này. Đó là cái hệ thống báo cháy các bạn nhé. Hệ thống báo cháy. Cái hệ thống này thì nó hay lỗi ở các cái đầu báo này. Có thể nó bẩn, lâu ngày nó bẩn thì nó cũng có thể là
nó làm cho các cái điểm nhìn ở trong này nó mờ đi và nó cũng có thể báo. Đó, thì nó hay gặp cái trường hợp nó báo lỗi như vậy, báo theo kiểu gọi là đầu bẩn này, đầu lỗi này, thì nó sẽ báo giả. Đấy, và song song cái hệ thống báo cháy thì nó có cái hệ thống chữa cháy. Đó, hệ thống chữa cháy thì đầu tiên của hệ thống chữa cháy là cái hệ thống chứa nước, ví dụ như các cái bể hay các cái tanh, các cái bình chứa nước. Đó, bình chứa nước hay là các cái bể. Rồi sau đó dưới các cái bể này thì nó sẽ có các cái hệ thống bơm. Bơm thì thường người ta hay sử dụng một cái bơm điện, bơm điện, và một cái bơm sự cố, có thể là bơm dầu. Đó, bơm xăng, bơm dầu, và một cái hệ thống bơm bù. Đấy, bơm bù, và để mà khi cái bơm này chưa chạy thì cái bơm bù nó chạy. Và có thể một số cái hệ thống thì nó sẽ châm khí vào, khí, đúng không? Đó, thì dưới các cái hệ thống bơm này thì nó sẽ được phân tuyến ra bằng các cái nhánh thông qua các cái van. Đấy, thì nó phân đi các cái nhánh, chính là các cái phòng hay là các cái khu vực. Đó, thì ở trong các cái phòng đó, đấy, thì phân đi các cái phòng, thì ở trong các cái phòng này thì nó có thể là có các cái đầu nổ. Thì trong cái hệ thống nó luôn luôn là có một cái áp lực là khoảng 7 đến 10 cân chẳng hạn. Thì khoảng 7 cân hệ thống như vậy. Và cái đầu nổ của nó thì nó có chứa cái thủy ngân. Đến khi mà cái nhiệt độ nó đạt đến 60 độ, lớn hơn 60 độ một chút, thì nó sẽ nổ cái đầu thủy ngân này. Nó làm hở cái đầu phun ra và nó sẽ phun tại khu vực cháy. Thì đó là cái hệ thống chữa cháy. Đấy, và kèm theo các cái hệ thống đầu tự động như vậy thì đó chính là các cái vòi phun mà vách tường nhỉ. Trên các cái vách tường người ta làm các cái vòi phun bằng tay. Thế khi người ta kéo ra mở van thì dùng cái này để phun, để dập các cái đám cháy. Đó, thì đấy là cái phần vách tường. Và thêm vào đó là các cái bình nhỏ, bình chữa cháy nhỏ đi kèm. Đó, thì cái hệ thống này, hai cái hệ thống này thì trong các tòa nhà lớn thì nó bắt buộc là nó phải có cái hệ thống báo cháy này. Đấy là cái yêu cầu bắt buộc, bởi vì nó liên quan đến cái quá trình an toàn của con người. Đấy, và kèm theo cái hệ thống này là nó sẽ điều khiển đến cái hệ thống gọi là hệ thống thông gió và thoát khói. Đó, thì khi nó cháy ở đâu thì lập tức cái tín hiệu thu được từ cái hệ thống báo cháy nó sẽ đưa sang cái hệ thống điều khiển cho các cái quạt hút khói. Các quạt khói này chạy và sẽ hút khói ra ngoài. Đó, thì nó hoạt động song song như vậy. Đó, thì là cái hệ thống báo cháy là như vậy. Và tiếp đến thì chúng ta phải nhắc đến đó chính là cái hệ thống mạng. Đấy, hệ thống mạng. Thì đây là một cái hệ thống mà có rất nhiều các tòa nhà phải sử dụng. Đấy, và trong cái thời buổi 4.0 thì cái này cũng rất quan trọng các bạn nhé. Thì đối với hệ thống mạng thì đầu tiên là nó sẽ được cấp bởi các hệ thống cáp quang hay là các hệ thống cáp Internet từ các cái nhà cung cấp như là Viettel, Mobifone hay là Vinaphone đấy. Thì nó sẽ cấp các cáp quang vào, và từ các cái tủ mạng này nó sẽ có các cái con bộ core switch hay là các cái bộ con vớt quang. Nó chuyển từ tín hiệu quang điện sang tín hiệu điện. Tín hiệu quang, tín hiệu điện. Và dưới đó là các cái dưới các cái bộ quang đó, con vớt đó, thì nó sẽ là các cái switch. Các cái switch này nó sẽ được chia ra các cái vị trí sử dụng. Các
các phòng hay là các cái vị trí sử dụng ở bên dưới thì để mà cắm các cái máy tính này, đúng không? Rồi hệ thống wifi này, các cái đầu wifi, đúng không? Các hệ thống máy tính thì các cái này nó chính là các cái mà sử dụng trực tiếp từ các cái phòng đó. Thì cái hệ thống này nó cũng hay xảy ra cái hệ thống lỗi các bạn nhé. Vì cái mạng này thì nó hay lỗi ở các cái jack cắm này, jack cắm đấy, và cái cáp, vì cáp của nó nhỏ nên nó cũng hay xảy ra các cái lỗi cáp. Rồi các cái con này, các cái switch này thì thoảng nó hay bị đơ này, rồi mất địa chỉ đấy, rồi khai báo trùng địa chỉ nó cũng tạo ra các cái lỗi đó. Thì đó là cái hệ thống mạng cũng rất hay dùng, cũng rất là hay có hay trong các cái tòa nhà đó. Và tiếp theo là một cái hệ thống, đó chính là cái hệ thống tổng đài đó. Tổng đài thì nó có nhiều kiểu, ví dụ có thể là sử dụng bộ đàm đấy, bộ đàm hay là các cái điện thoại nội bộ, đấy, trong các cái thì nó sẽ có các cái trạm phát. Thì đối với các cái hệ thống này thì nó đều có các cái trạm phát sóng. Trạm phát sóng thì nó sẽ phát sóng và các cái bộ đàm cầm tay hay là các cái điện thoại thì nó sẽ nhận các cái sóng này từ cái hệ thống tổng đài và nó tạo ra cái liên lạc nội bộ bên trong một cái tòa. Đấy, thì có thể là sử dụng các hệ thống mạng mua ở bên ngoài, các hệ thống bộ đàm ở bên ngoài hoặc là các cái điện thoại bên ngoài. Tuy nhiên thì một số cái đơn vị có thể đầu tư các cái tổng đài nội bộ để gọi trong các cái nội bộ với nhau bằng các cái đầu số nội bộ đó. Thì đấy là cái hệ thống tổng đài. Và một trong các cái hệ thống tiếp theo đó là cái hệ thống BMS. Đấy, thì cái hệ thống BMS này nó là cái hệ thống gì? Thì đó chính là cái hệ thống mà nó quản lý và nó giám sát toàn bộ các cái hoạt động như là điều hòa này, rồi AIB này, tức là cái hệ thống chiếu sáng đấy, rồi các cái hệ thống khác như là ví dụ như là bơm này, áp suất nước các thứ bao nhiêu này, thì cái hệ thống BMS này nó là cái hệ thống tổng hợp. Thì cái hệ thống này nó có thể giám sát được tại tất cả các cái vị trí của các cái hệ thống như là điều hòa, đèn và bơm. Đấy, thì nó hay sử dụng trong các cái hệ thống đó. Thì hệ thống BMS này nó bao gồm có các con server, và sau các cái server thì là đến các cái thiết bị quản lý cấp trường và quản lý cấp vùng và các cái con DDC. Thì các con DC này nó sẽ được kết nối tới các cái cảm biến và relay. Đó, thì những cái con này nó là những con chấp hành và những con giám sát cuối cùng. Đấy, ví dụ như là cảm biến nhiệt độ thì nó sẽ đo nhiệt độ, nó báo về đây. Đó, các cái relay này thì các con DC nó ra lệnh cho các relay này để đóng cho các cái thiết bị chạy, thiết bị nào chạy, thiết bị nào dừng. Đó, thì cái bộ này nó quyết định. Thì cái hệ thống BMS này nó là một cái hệ thống mà tổng hợp giám sát tất cả các hệ thống này. Đấy, thì các hệ thống này nó được liên kết với nhau và thông minh hơn bằng cái hệ thống BMS này. Cái hệ thống BMS này thì lỗi của nó hay xảy ra đó chính là các cái đường truyền này và các cái cảm biến này, rồi các cái relay này nó hay hỏng. Và trên các cái bộ này thì nó cũng hay hỏng các cái relay rồi các cái bo. Đấy, vì cái hệ thống này sử dụng rất nhiều các cái bo mạch điện tử ở bên trong đó, thì nó cũng hay hỏng. Và cái thứ ba đó là mất mạng.
tức là cái phần mất kết nối đấy, mạng liên quan đến hệ thống mạng, thì nó mất kết nối thì nó cũng tạo ra cái mất cái điều khiển đối với các hệ thống khác. Đấy thì đấy, chỉ trên đấy là một số các cái hệ thống cơ bản, hệ thống kỹ thuật trong tòa nhà đó, và các cái hệ thống liên quan đến kỹ thuật trong các cái tòa nhà đó. Thì cái quá trình mà làm việc, cái cấu trúc của nó như vậy, và một số những cái lỗi mà hay gặp phải trong cái quá trình mà vận hành đối với cái hệ thống kỹ thuật của tòa nhà là như vậy. Đấy, thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video.